Xin chào mọi người đã quay lại kênh YouTube của công ty Hàng Châu Nói Việt Nam, là nhân viên kỹ thuật công ty. Thì bây giờ mình với các bạn cùng nhau test là mình bật nguồn lên thì cái độ quán tính nhiệt của cái đồng hồ nhiệt này nó có cao hay không, hay là khi mà mình bật nguồn lên thì nó chạy tới cái nhiệt độ mình cài thì dừng lại. Rồi bây giờ bắt đầu bật nguồn nha, chúng ta cùng nhau đợi thôi. Thì ở đây mình đang cài là 85 độ rồi, xem thử coi nó có bị lố nhiệt không nha. Cái bộ này thì nó được cái mình đang sử dụng công nghệ đây là công nghệ điều khiển nhiệt độ PID bằng ổ cao tuyến tính 420mA. Đây, mã là VS4 UC2C, đang điều khiển cho cái con TPA là con bộ điều khiển công suất nguồn. Mã cụ thể đây là TBR2G25L. Mã đây có đây nữa. Cảm biến nhiệt độ mình đang sử dụng là cảm biến nhiệt độ là K nha. Cái lò thì công suất đó đang là 60W. Rồi các bạn xem nha, đây giá trị cài 85 độ và giá trị này là giá trị đáp ứng nó đo gì được. Cái này mình đang sử dụng là công nghệ là PID tiêu chuẩn, nó còn một loại PID nữa là PID low, có nghĩa là chạy PID không cho giọt lố. Rồi PID này thì sẽ có cho giọt lố, nhưng mà giọt lố mức là cộng trừ 5%. Cộng trừ 5% thì 5% thì nó hơi quá chứ mình nghĩ chắc không tới đâu, tại vì mình đã sử dụng cái bộ là điều khiển công suất nguồn thì dữ lắm thì nó chỉ giọt lố tầm khoảng 2% đúng không ta. Rồi nói chung mình cùng nhau xem thực tế thì sẽ biết. Rồi còn hệ nào mà khó điều khiển quá thì các bạn có thể sử dụng cái đồng hồ nhiều VX này để mình thử nha. Nếu mà bạn nào cảm thấy không tin tưởng thì có thể liên hệ trực tiếp công ty Hàng Châu Nói Việt Nam để các anh em kỹ thuật đem cái demo xuống thử trực tiếp tại nhà máy cho mình. Giờ bắt đầu là 85 thôi. Đây đã cho quên cho coi, khi mà gần tới 85 á, thì cái phần trăm ngõ ga của nó sẽ dừng lại nha. Nó nhỏ lại, cái đèn bắt đầu nó sáng mờ lại nè. Rồi nhấn cái nút MD để mình chuyển qua chế độ xem phần trăm ngõ ga. Giọt lố lên tới 0.4 độ luôn. Rồi bây giờ bắt đầu nó giảm xuống và nó giữ lại. PID thì nó sẽ tăng lên xong rồi nó giọt lố lên xíu rồi nó giữ ngang lại. Rồi lúc đó nó cứ tăng giảm liên tục cho mình. Có một số anh kỹ thuật thì hay bảo là mình phải bán cho các anh một cái bộ điều khiển là làm sao chạy lên tới 100, ví dụ như 85 đúng không, thì chạy lên tới 40 là dừng lại được rồi, để cho nó vừa tới 85 nó dừng lại. Thì cái đó thì điều khiển của nó đời cũ rồi. Bây giờ thì các bạn chỉ cần mua cái bộ giống vậy, về bấm auto tuning, sau đó ngồi đợi rồi tầm khoảng ly hay ly cà phê tùy theo cái độ giải nhiệt của lò và nó ổn định như vậy, quá tuyệt vời. Không cần phải suy nghĩ tới cái việc là khi nào mà nó giọt lố rồi tính toán sao hết. Tất cả máy móc nó làm việc phải để máy móc phục vụ chúng ta chứ. Rồi nếu các bạn cảm thấy cái video này hay hữu ích, vui lòng bấm like, subscribe cũng như là share để cho các anh em kỹ thuật khác cùng nhau biết. Và nếu các bạn có nhu cầu mua hàng thì vui lòng liên hệ hệ thống đại lý của Hàng Châu để biết thông tin chi tiết của sản phẩm. Xin chào và hẹn gặp lại.